Trước khi mua bất kỳ một điều gì, bạn cần phải biết mình muốn gì và điều đó có giúp bạn đạt được điều mình muốn không. Quay trở lại với việc đầu tư, sản xuất kinh doanh hay việc học tập ở đây cũng vậy. Bạn phải hiểu rõ, phải đọc hướng dẫn sử dụng, phải quyết định tất cả mọi điều là điều đó có cần thiết cho mình không. Tại sao bạn lại phải đeo một chiếc đồng hồ lên tay trong khi bạn không dùng nó để đo? Tại sao bạn chỉ cần đeo một chiếc đồng hồ này chỉ để đo vận tốc, trong khi chiếc điện thoại của bạn với phần mềm có tên gọi là Strava nó đã miễn phí và nhiều thông tin hơn chiếc đồng hồ này rồi. Nếu bạn chỉ đo vận tốc, chiếc điện thoại này tốt hơn rất là nhiều lần. Và ai chạy cũng mang theo điện thoại mà. Chỉ cần mang theo điện thoại với phần mềm Strava miễn phí, bạn có nhiều kết quả để phân tích hơn rất là nhiều. Bạn không phải tốn thêm chiếc đồng hồ 10 triệu đồng này nữa. Tuy nhiên, tại sao tôi lại đeo nó? Và câu hỏi của tôi là tại sao bạn phải đeo nó cả ngày? Bởi vì nó theo dõi mọi chỉ số sinh học của tôi ở đây. Tại sao những học viên của tôi cần phải đeo đồng hồ Garmin? Bạn phải nhớ, đồng hồ Garmin của họ được kết nối trực tiếp với tài khoản Training Peak của tôi. Nếu bạn không có một huấn luyện viên và kết nối nó với một tài khoản huấn luyện viên thì đeo đồng hồ Garmin chẳng có tác dụng gì hết cả. Ai là người phân tích dữ liệu cho bạn? Chính vì thế, những học viên trong chương trình huấn luyện EcoCamp của tôi, nếu họ tham gia vào chương trình chạy bộ, tôi là người đọc các chỉ số đó và phân tích cùng với họ hàng ngày để đưa ra những giáo án phù hợp. Vậy bạn đeo chiếc đồng hồ để làm gì? Để cho giống những người chạy bộ sao? Không phải như vậy. Tại sao bạn đi học? Hãy rõ về điều bạn muốn trước khi bạn đi học. Để đi trên hành trình này, bạn cần phải biết. Đó chính là những hành động. Tôi gọi là các MAP. Được gọi là các Massive Action Plan. Nếu bạn biết tiếng Anh, không biết tiếng Anh thì không sao hết. Massive Action Plan. Viết tắt của từ này là MAP hay còn gọi là bản đồ. Để đi trên hành trình này, chúng ta cần có một bản đồ. Và bản đồ này được gọi là một bản kế hoạch hành động mạnh mẽ. Một bản kế hoạch hành động không cho chúng ta kết quả. Chúng ta cần có một bản đồ hành động mạnh mẽ. Bạn có thể tham dự nhiều khóa học. Điều đó rất tốt cho bạn. Nhưng sau đó nếu chỉ dừng ở đó thì nó chỉ cho bạn những sự hỗn loạn mà thôi. Chúng ta quay trở lại với sơ đồ hành động của chúng ta ở đây. Đó là làm theo hướng dẫn. Bạn chỉ có hướng dẫn chưa? Nếu bạn đã có hướng dẫn rồi thì hãy nhớ làm theo hướng dẫn để chúng ta có thể phải làm nó nhiều lần để chúng ta vượt qua được tất cả những điều này. Để chúng ta có thể vượt qua được tất cả những điều này. Bạn còn nhớ đến sơ đồ này hay không? Chỉ có làm mới giúp chúng ta vượt qua những cái điều này. Nhưng vấn đề của bạn là đi học quá nhiều. Học từ thầy Long lại còn học từ một vạn thầy nữa. Cho nên nó không kịp để tăng lên. Cái sơ đồ của bạn thì nó trở thành cái dạng như thế này. Đó là chỉ học mà không hành thì nó sẽ trở thành cái sơ đồ như thế này. Đang bình yên cuộc sống, đi học nó tụt xuống. Sau đó bạn lại đi học, nó lại tụt xuống. Sau đó bạn lại đi học, nó tụt xuống. Sau đó bạn lại đi học, nó tụt xuống tiếp. Và đây chính là vấn đề mà đa phần những người nóng vội đều đang mắc phải ở đây. Học chưa xong khóa học này lại tiếp tục làm khóa học khác. Học chưa xong người thầy này lại tiếp tục học những người thầy khác. Tôi luôn nói với các bạn rằng tôi cũng có rất nhiều người thầy. Nhưng vào mỗi một thời điểm tôi tập trung vào một việc làm. Vào mỗi một thời điểm tôi tập trung suy thật tốt, su thật tốt, học thật tốt phần lý thuyết của thầy giảng cho mình. Ứng dụng thật tốt, làm thật tốt phần lý thuyết đó để tạo ra kết quả giống như những người thầy mình đang tạo ra cái đã. Đây là giai đoạn đầu tiên. Cho nên bạn đã thiếu đi hoàn toàn cái phần mà chúng ta cần phải làm ở đây. Đó chính là phần tăng trưởng này. Bạn không hề có một phần nào được nằm ở đây. Cho nên ngày hôm nay bạn đến đây, điều đầu tiên bạn cần làm đó là nắm vững thật vững lý thuyết. Điều này rất là tốt. Học thật kỹ lý thuyết. Thứ hai là phải làm ngay lập tức để biến cái lý thuyết này thành kết quả. Cho đến khi nó tạo ra được kết quả đó thì chúng ta lại tiếp tục nạp thêm những kiến thức mới để lên một tầm cao mới. Cứ tiếp tục như vậy thì bạn mới thấy là cuộc đời của mình đi lên. Nếu không thì bạn thấy tất cả hỗn loạn. Tuy nhiên thì không sao hết ấy. Nếu bạn đã từng nạp được những cái này vào rồi mà chưa làm bao giờ thì không sao hết. Nó vẫn tốt hơn là bạn không làm gì cả ở đây. Và bây giờ nếu tình huống của bạn đang ở đây rồi thì không có vấn đề gì hết. Không có vấn đề gì hết. Hãy bắt đầu từ đây và chúng ta lại tiếp tục lên, rồi lại xuống, rồi lại lên, rồi lại xuống và bạn sẽ lại quay trở lại thôi. Không sao hết đến ngày hôm nay.
Vậy thì cái điều gì đang diễn ra trong cuộc sống của chúng ta? Hãy nhớ rằng để có thể đi lên thì chúng ta phải làm, chỉ có thể hành động thôi. Nhưng hành động thì nó vẫn không đi lên là vì sao? Cho nên hôm nay chúng ta mới có cái từ Suhari ở đây. Là bước 1 là phải làm theo hướng dẫn cái đã. Vậy thì bạn có nhớ được hướng dẫn không để mà làm theo? Nếu mà chỉ làm thôi thì chưa chắc đã được. Phải làm chính xác theo hướng dẫn. Vì nóng vội, chúng ta nghĩ rằng phải học hết đi. Nếu không học ngày mai nó biến mất. Sự thật không phải như vậy đâu. Bạn không học thì những kiến thức tốt nó vẫn còn ở đấy. Tôi nói là kiến thức tốt. Cây đời sẽ mãi mãi xanh tươi. Tri thức chẳng bao giờ mất đi cả. Tri thức vẫn còn ở đấy cho đến khi chúng ta nạp vào và sử dụng nó. Còn nếu bạn chỉ đi học, bạn chưa nạp vào đâu cả. Nếu bạn chỉ đi học thì nó chỉ đưa bạn sang trạng thái này thôi này. Bạn còn nhớ trạng thái gì không? Trạng thái biết là không biết. Vâng, đúng rồi, đấy anh Hiệp Vũ Đại. Nếu chúng ta chỉ học mà không làm, chúng ta sẽ trạng thái là chỉ biết điều mình không biết thôi. Cho nên muốn biết được nó, muốn hiểu được nó thì hãy bắt đầu bằng trạng thái su, làm chính xác theo những hướng dẫn cái đã. Điều đầu tiên mà tôi muốn chia sẻ với các bạn trong cả ngày hôm qua đó là hãy rõ ràng về điều bạn muốn. Hãy rõ ràng về điều bạn muốn, điểm B. Và hãy rõ ràng về điểm A hiện tại của chúng ta ngày hôm nay. Vậy thì điều gì ở đây? Chúng ta cần phải làm gì? Vâng, câu hỏi của các bạn là chúng ta cần phải làm gì để mình đi từ A sang B này? Vậy chúng ta cần làm gì để đi từ một người đàn ông yếu đuối sang một người đàn ông mạnh khỏe? Từ một người không bao giờ biết chạy bộ chuyển sang có thể yêu thích môn chạy bộ. Chúng ta cần phải nhìn vào dashboard để biết rằng mỗi một hành động của chúng ta ở đây, mỗi một hành động của chúng ta ở đây có đang giúp chúng ta tiến lên hay không? Một hành động của chúng ta đang làm có giúp chúng ta tiến tới một điểm B mới nhỏ này ở đây hay không? Có đang giúp chúng ta đi dần về điểm B hay không? Hay điểm A này không có kết quả? Nếu nó đang giúp chúng ta tiến về điểm B thì tiếp tục làm nó nhiều hơn. Và nếu nó không giúp chúng ta tiến tới điểm B kia thì phải kiểm tra xem có điều gì đó đang bất ổn diễn ra. Vậy trên chiếc dashboard của một cái chiếc ô tô thì nó có gì nào? Đồng hồ chỉ giờ, chỉ tốc độ, chỉ vòng tua, tốc độ, quãng đường, nhiên liệu, xăng, đi được, vòng tua, tốc độ đang đi, số km là gần bảo dưỡng lần nhất, xăng, media, tốc độ, giờ, km, nhiên liệu, khoảng cách. Tất cả đều đúng. Nhưng thiếu một thứ. Bản đồ. Bạn có thể thấy chiếc máy bay này, ở trước máy ô tô này của tôi. Bạn có nhìn thấy bao nhiêu bản đồ ở đây không? Bạn có nhìn thấy bao nhiêu bản đồ? 3 bản đồ. Vâng các bạn ơi, có 3 cái bản đồ. Tại sao chúng ta cần nhiều bản đồ như vậy? Vì đây là một hành trình caravan và xe của tôi đang là xe dẫn đường. Và đây là hành trình caravan. Và đối với học viên của Eagle Camp, một trong những hoạt động quan trọng của họ là tham gia vào hành trình lái xe. Và trên những hành trình caravan như thế này, nhiệm vụ của người đi đầu tiên là đưa toàn bộ đoàn đến đúng vị trí. Vậy cho nên họ phải hiểu rõ về điểm đến và thông báo cho các hành trình biết được. Hãy nhìn, ở đây là một đoàn hành trình. Tất cả những người lái xe đều hiểu rằng họ bắt đầu từ điểm A và hành trình sẽ kết thúc khi đến được điểm B. Đây là cockpit của một chiếc máy bay Boeing 321. Đường băng mà các bạn đang nhìn là một trong 10 sân bay khó bay nhất thế giới. Hãy nhìn các viên phi công. 2 người đều lặp lại chính xác những điều người kia làm. Đây được gọi là double check. Thứ mà các bạn đang nhìn trước mặt được gọi là dashboard. Đây là một chuyến phi cơ mà tôi thuê riêng cho đội Eagle Camp. Đó là lý do tại sao tôi được ngồi trong cockpit. Và 2 viên phi công làm chính xác giống như nhau. Anh này vặn, anh kia sẽ vặn. Và họ đã lên. Và chiếc máy bay trong cockpit này, cockpit tức là khoang lái, thì dashboard là thứ phức tạp nhất. Một người điều khiển bay phải hiểu tất cả những thứ liên quan, mọi chỉ số liên quan, mọi thông số và phải giao tiếp được với nhau thông qua tai nghe. Đồng thời phải giao tiếp được với các thành viên khác trong đội và giao tiếp được với cả mặt đất. Hãy nhìn họ làm chính xác. Có 2 viên phi công. Họ đều có 2 tài liệu ghi chép. Cứ mỗi một vài phút thì họ lại ghi lại lộ trình bay trên giấy, mặc dù trên máy bay đã có cả hộp đen. Họ liên tục quan sát các chỉ số bay. Họ liên tục quan sát và điều chỉnh các chỉ số. Người này làm
thì người kia làm lại y chang như vậy. Cả hai đều nhìn vào các tham số, điều chỉnh liên tục các tham số. Mặc dù đây là một chiếc máy bay hiện đại bay tự động, nhưng đây là một sân bay khó bay nhất, một top 10 sân bay khó bay nhất thế giới. Chỉ khi nào họ bay qua dãy núi kia thì mọi việc mới được coi là bình an. Mọi việc đều được làm 2 lần. Dù biết rằng chỉ cần một trong hai người làm là đủ, nhưng họ làm cả hai. Vậy cuộc sống của bạn đang được điều chỉnh như thế nào để đi đúng cái lộ trình của mình trên hành trình này? Bạn có nhìn vào dashboard cuộc đời của mình không? Bạn có tấm bản đồ để đi trên hành trình cuộc đời của mình chưa? Bạn đã rõ ràng về điểm đến chưa? Bạn đã biết mình bắt đầu từ đâu chưa? Mình đã rõ ràng về con đường mình phải đi. Đã có tấm bản đồ nào để đi chưa? Có 3 bản đồ không? Có bản đồ của Garmin dẫn đường, có bản đồ của xe dẫn đường và có bản đồ của Google Maps để dẫn đường chưa? Cả 3 bản đồ đều cho chúng ta những dữ kiện giao thông khác nhau và đảm bảo rằng chúng có giống nhau hay không. 2 viên phi công. Bạn có viên phi công nào bay cùng mình trên cuộc đời hành trình này không? Bạn của tôi. Bạn có viên phi công thứ 2 để bay cùng bạn trên chuyến bay cuộc đời này chưa? Bạn có viên phi công thứ 2 làm giống như hệt để trong trường hợp bạn mệt mỏi, bạn đau ốm, bạn buồn chán, bạn định bỏ cuộc thì viên phi công kia tiếp tục bay trên hành trình này không? Viên phi công thứ 2 có làm chính xác theo những gì mà bạn và anh ta đã biết trước chưa? Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với Phạm Thành Long. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.